Tu hành là người phải có trí huệ chứ không phải chỉ có đạo đức mà thôi. Đạo đức mà không có trí huệ thì là dùng sai sẽ phương hại tới rất nhiều người. Nếu không thì cũng phương hại tới chính mình. Như ông Khuất Nguyên vì trung vua không nghe. Vua mà vua ngu mà sao nghe được. Ông ngu không nghe cái nhảy xuống biển chết, nó nhảy xuống sông chết, nó làm ô nhiễm mấy con cá dưới. Nó đầu óc cố chấp như vậy, xuống nó làm mấy con cá nó ăn rồi nó cũng bị cố chấp. Hiểu không? Hay là ông Giới Tử Thôi cắt da thịt đùi cho vua ăn trong lúc khốn cùng. Rồi cái sau này vua muốn thưởng là vì mắc cỡ là nghĩ rằng mình thanh liêm, cái bỏ trốn thì không nói gì, người ta đi kiếm rồi cũng không cảm động cái sự thành tâm của người ta mà ra nói vài lời đó, tôi không nhận đâu. Cái lúc đó là làm việc là tại vì ý trời như vậy. Tôi biết ý trời muốn cho ông làm vua chứ không phải công lao của tôi. Ông đừng có thưởng cho tôi làm chi như vậy, tức là muốn cho tôi vui lòng thì đừng có thưởng, như vậy cũng được, không có nói. Bắt chết tự mình chết thiêu ở trong hang, rồi bắt ép mẹ phải chết theo luôn, nhất định không ra, chết thiêu chứ không ra. Tại vì ông vua ông nghĩ là đốt rừng thì là ông Giới Tử Thôi phải cõng mẹ ra, tại vì không lẽ để cho mẹ chết cháy, mà vậy mà nỡ lòng để mẹ chết cháy. Như vậy đâu có phải là người đạo đức, đâu phải là người biết thiên mệnh đâu. Thiên mệnh là sao? Trời đó đem đồ đạc tới nhà mình cho mình, cho mẹ mình đỡ cực khổ mấy chục năm chờ đợi mình đi theo hầu hạ một người vua. Rồi bây giờ đã có lúc mà vinh quang thì không có để cho mẹ hưởng một chút sung sướng lúc tuổi già. Như vậy là bất hiếu và bất trung nữa, không nghe lời vua, không nghe lời mẹ, rồi còn phản thiên mệnh nữa, là cái người không tin trời. Chỉ tin mình thôi, chỉ tin mình nghĩ sao là phải như vậy thôi. Trời đã đem đồ đạc tới tận cửa cho mình bao nhiêu lần mà từ chối thì ra nói người ta một hai lời đi. Nó hạ thần không có muốn nhận lãnh gì cả, vậy được gì đâu. Bất lịch sự tới mức người ta đem đồ tới mà ngồi ở trong đó mà chịu cháy chịu chết vậy đó. Chết làm cho người ta đau khổ cả đời. Chứ ông vua ông đau khổ, ông hối hận phải không? Ông vua ông đâu có làm tội tình gì đâu mà đầy đọa cái tinh thần ông tới mức như vậy. Cho nên người đời người ta không có biết cái sự đạo đức là nó tới mức nào. Đạo đức không phải như vậy. Đạo đức nó có muôn chiều muôn hướng. Mình phải uyển chuyển, mình phải dùng cái trí huệ mới được. Chứ nếu không nữa mà chấp nhất một cái chữ là đạo đức, hay là một cái chữ thanh liêm mà nó là chết người như chơi. Nhiều khi còn hại tới người khác nữa. Như trường hợp của Giới Tử Thôi. Cái này sư phụ băng tiếng Tàu có nói rất kỹ, mà sư phụ nói sơ lược về thôi. Thì quý vị những cái chuyện này quý vị đã biết rồi, thành sư phụ không có dài dòng văn tự. Bao nhiêu người như vậy vì một cái chữ đạo đức tầm thường nhỏ xíu như vậy mà giết hại thân thể quý báu của mình và làm thương hại tới những người khác. Cho nên không có tu mà không có trí huệ là khổ lắm. Làm gì cũng sai hết.